Tiếp theo thì mình sẽ tô quả táo nha các bạn. Quả táo thì mình sẽ tô màu đỏ. Tiếp theo thì mình sẽ tô sữa lá. Tiếp theo thì mình sẽ tô kem nấm nha các bạn. Kem nấm thì mình sẽ tô màu cam. Tiếp theo thì mình sẽ tô những đám mây nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô những cây nha các bạn. Như vậy thì mình đã hoàn thiện tô màu xong bức tranh để chú nhím rồi nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy đăng ký kênh ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tô màu tiếp theo của mình.